Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình có một cái dự án rất là vui, các bạn cùng làm với mình nha. Đây là mình có một cái máy hút bụi Hitachi, mua cũng khá là mắc và nó mới tự tử, nó mới nhảy lầu xong. Đây, đó, bể tan tành luôn. Đó, ban đầu mình định bán ve chai nhưng mà sau nghĩ lại thì mình đi lên mạng mình search thì ở một cái cửa hàng cũ người ta có bán cái vỏ có 200.000 thôi. Đây, đó, cái vỏ máy cũ 200.000. Hôm nay mình sẽ sang cái ruột này, bỏ vô cái vỏ này thử coi nó có chạy không nha. Các bạn cùng chơi với mình nha. Bây giờ tháo ra trước. Tháo ra trước. Thôi mình sẽ coi thôi mình sẽ coi nắp nó gắn vô sao. Xíu đây nha.
ơi, bây giờ cái này khó khó tháo đâu quá. Cái nắp bể này nè, cái gài không biết kiểu gì nữa. Bây giờ mình quyết định là không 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 cần không thay cái này luôn, mà thay nguyên cái nắp bự. Thay nguyên cái nắp bự thì giờ mình phải đổi bo, mình tháo tháo điện ra, tháo nguồn ra, đổi bo, thay nguyên cái nắp trên luôn. Quyết định vậy đi. Dưới thực phẩm có gì đây? Nắp món này, kèm đông rồi. Kèm từ đâu? Kèm từ đây. Mình cắt nối đây được rồi. Cắt.
thông minh lắm. Bao nó đẩy cái này ra nè mới đẩy được. Đề phòng mình quên mình không gắn vào bụi. Làm rồi test thôi, giờ test nó chạy không thôi. Chỉnh lại cái nhà mà tính sao chạy cho đây, chạy cái nào. Làm